Xin chào quý vị các bạn. Trên hình các bạn thể thấy đây trọn bộ linh kiện của điện thoại Sony Xperia X đang có mặt tại di động cao cấp.vn. Khi hàng gặp có lỗi, sự cố liên quan đến phần cứng, phần mềm trên điện thoại Sony Xperia X, quý vị các bạn vui lòng liên hệ 024 66 750 99 hoặc truy cập trực tiếp vào website www.di động cao cấp.vn. Hiện nay di động cao cấp.vn đang là địa chỉ cung cấp dịch vụ sửa chữa điện thoại Sony Xperia X hàng đầu Việt Nam. Chúng tôi có mọi loại linh kiện phục quá trình sửa chữa điện thoại Sony Xperia X, từ màn hình cảm ứng, loa, mic, rung chuông, chân sạc, bảng main, vỏ máy, pin, xương máy. Nói chung tất cả mọi linh kiện phục quá trình sửa chữa điện thoại Sony Xperia X đều đã có được chuẩn bị sẵn tại di động cao cấp.vn, phụ quá trình sửa chữa thay mới cho quý vị các bạn khi cần. Quý vị các bạn khi gặp các lỗi sự cố liên quan đến phần cứng, phần mềm trên điện thoại Sony Xperia X, quý vị các bạn chỉ cần liên hệ 024 66 750 99 hoặc truy cập trực tiếp vào website www.di động cao cấp.vn. Chúng tôi luôn chuẩn bị sẵn các linh kiện phụ quá trình sửa chữa điện thoại Sony X cho quý vị các bạn. Tất cả các linh kiện phụ quá trình sửa chữa điện thoại Sony X đều là chính hãng do Sony cung cấp. Đối với các lỗi liên quan đến phần mềm trên điện thoại Sony Xperia X cũng đều đã có sẵn linh kiện thay mới sửa chữa cho quý vị các bạn khi cần. Quý vị các bạn không phải chờ lâu, quý vị các bạn chỉ cần mang máy qua các địa chỉ của di động cao cấp.vn, chúng tôi tiến hành thay mới, fix các lỗi trên điện thoại Sony X của quý vị các bạn. Khi quý vị các bạn lỗi phần mềm thì tất cả những cái lỗi liên quan đến phần mềm trên Sony X đều có sẵn file chạy tại di động cao cấp.vn rồi. Tức là quý vị các bạn không phải chờ lâu, không phải đặt tải zoom, không phải download các cái phần mềm fix lỗi về nữa, do đã có sẵn tại di động cao cấp.vn rồi. Đây là phần camera của điện thoại Sony X. Đó. Để tháo lắp thay mới các linh kiện trên điện thoại Sony X thì cũng rất là đơn giản thôi. Bởi vì tất cả các linh kiện của Sony X đều thiết kế cực kỳ khoa học, cực kỳ đơn giản khi mà thay thế sửa chữa khi cần. Nó không phức tạp như các cái mẫu điện thoại của Oppo hay là của HTC. Tất cả linh kiện trên Sony X đều tháo rời, tách rời ra khỏi bảng main như này. Đây, các màn hình. Đó. Do đó khi mà gặp các lỗi sự cố không mong muốn trên Sony X thì chúng tôi luôn có sẵn phương án xử lý cho quý vị các bạn nhanh chóng, an toàn và tiện lợi. Quý vị các bạn không phải chờ lâu. Đó. Do các cái linh kiện này đều đã được chuẩn bị sẵn này. Thì kèm với đó là nhiều năm gắn bó với quá trình sửa chữa điện thoại Sony. Do đó chúng tôi hiểu từng ban bệnh, từng lỗi trên Sony X của vị các bạn nhanh chóng, an toàn và tiện lợi, khắc phục được gần như là triệt để tất cả các lỗi trên Sony X mà quý hàng đang gặp phải. Đó, đều có những cái phương án sửa chữa nó hợp lý, nhanh, an toàn cho vị các bạn. Gần như là không phải chờ lâu khi mà thay thế sửa chữa Sony X. Nó không giống như là trên một số mẫu của điện thoại Sony, ví dụ M5 chẳng hạn, đồ hay linh kiện nó khan hiếm. Còn trên Sony M5
xin lỗi bạn, Sony X thì các linh kiện thay thế sửa chữa nó rất là phù hợp, rất là sẵn. Đó, các bạn có thể để ý là mình lắp nó nhàn lắm. Nhìn chung là đỡ vất vả hơn rất là nhiều so với một số những cái mẫu điện thoại khác của Sony. Và đó cũng là một điều tất yếu thôi, khi các cái mẫu điện thoại của Sony, ví dụ như mới nhất bây giờ là XZ1 chẳng hạn, tháo ra thì nó cũng rất là đơn giản, tách rời. Chỉ cần có sẵn đồ, có sẵn linh kiện là các bạn có thể xử lý được các cái lỗi, các ban bệnh mà máy gặp phải. Một đặc điểm rất là thú vị trên Sony X là thiết kế phần cứng đó, nó tương đồng với thiết kế phần cứng trên điện thoại Sony XA. Đúng là X và XA đó. Cái tên đã thấy sự tương đồng đó. Các bạn để ý mình lắp Sony Sony X cũng rất là nhanh thôi, đơn giản, các bạn thấy thế. Đó, các cái linh kiện được tháo rời, tách rời thôi. Nhất là cái phần nắp lưng trên điện thoại Sony X được làm bằng nhôm. Đó, các bạn thấy nó không làm bằng nhựa hay là bằng kính. Đó, chắc chắn là với cái việc thiết kế bằng nhôm như này sẽ làm cho máy cực kỳ là sang trọng. Đó, máy sẽ cực kỳ là hấp dẫn. Đó, rất là nam tính, chứ nó sẽ không nhàn như là Sony. Nó sẽ không nhàn như là trên Sony XA. XA thì cái thiết kế nó có giả nhựa rồi, thì tức là nhựa và khung nhôm, cầm nó không được sang trọng, không được thật tay như trên Sony X như này, một chữ X duy nhất. Thông tin cụ thể hơn, chi tiết hơn về dịch vụ sửa chữa điện thoại Sony X, quý vị các bạn vui lòng liên hệ 024 66 750 99 hoặc truy cập trực tiếp vào website www.diđộngcao cấp.vn. Xin cảm ơn quý vị các bạn.